Nếu chúng ta sống với một tâm thái tùy duyên, cuộc đời sẽ trở nên cởi mở hơn, nhẹ nhàng hơn. Khi trong lòng chứa đựng một trái tim bình an, chúng ta sẽ có một lối sống tự tại, không bị ràng buộc bởi những điều không đáng. Nếu trong lòng bạn có ý niệm từ bi, bạn sẽ làm được nhiều việc thiện, giúp ích cho đời. Một tấm lòng biết ơn không chỉ khiến ta trân trọng cuộc sống, mà còn mang lại cảm giác hạnh phúc đích thực. Hiểu biết quy luật nhân quả giúp chúng ta đưa ra những quyết định sáng suốt hơn, tránh xa những sai lầm không đáng có. Và nếu biết nhường nhịn đúng lúc, cuộc sống của bạn sẽ thêm phần vui vẻ. Những mâu thuẫn cũng dễ dàng được hóa giải. Giữ cho mình một trái tim mộc mạc là chìa khóa để đối mặt với mọi việc một cách giản đơn, không phức tạp hóa vấn đề. Nếu mỗi ngày chúng ta có thói quen phản tỉnh, nhìn lại bản thân và những điều đã làm, trí tuệ sẽ càng thêm sáng suốt, giúp chúng ta sống ý nghĩa hơn. Trong cuộc sống, có những điều cần tránh để giữ vững giá trị và nhân cách. Làm người, điều tối kỵ là xúc phạm người khác. Là con cái, không nên dựa dẫm, ăn bám cha mẹ. Trong hôn nhân, việc coi thường lẫn nhau là điều không nên xảy ra. Một gia đình sẽ trở nên rối ren nếu không giữ được tôn ti trật tự. Cha mẹ cần tránh việc nuông chiều con cái quá mức, vì điều đó có thể làm mất đi sự tự lập và trách nhiệm của con trẻ. Thầy cô nên chú tâm dạy dỗ học trò bằng cả tâm huyết. Thay vì qua loa, học trò thì cần tránh xa vào nghiện ngập, chơi bời. Quan chức phải tránh lộng quyền thái quá, vì đó là con đường dẫn đến mất lòng dân. Thẩm phán cần xét xử công bằng. Cảnh sát cần hành động đúng mực, không được xử phạt hung hãn. Thương gia cần giữ chữ tín, không buôn bán gian dối. Nghệ sĩ phải cẩn trọng trong việc sáng tạo nội dung, tránh khêu gợi hay tục tĩu, vì họ là những người có tầm ảnh hưởng lớn đến xã hội. Doanh nhân cần đầu tư một cách khôn ngoan, tránh mù quáng để không gây tổn thất lớn. Bác sĩ cần đặt y đức lên hàng đầu, không để lòng tham chi phối. Tài xế cần giữ an toàn giao thông, tránh tranh giành hơn thua. Bạn bè cần tránh nghi ngờ, đố kỵ để mối quan hệ luôn bền chặt. Sự nghiệp sẽ khó thành công nếu chúng ta dễ dàng nản chí và buông xuôi. Làm việc cần tránh sự phù phiếm, hư danh, bởi chỉ khi thật lòng cống hiến, chúng ta mới đạt được giá trị thực sự. Sai lầm lớn nhất là cố chấp, không chịu thay đổi. Học hành cần tránh lười nhác vì kiến thức là nền tảng để phát triển. Ứng xử cần tránh kiêu căng, ngạo mạn bởi sự khiêm tốn luôn được đánh giá cao. Trong ăn uống cần tránh sự thô tục, phàm ăn vì điều này phản ánh sự thiếu tinh tế. Nói chuyện thì không nên khoác lác, khoe khoang. Khi đi xa, không được quên người thân bởi gia đình luôn là chỗ dựa vững chắc nhất. Hạnh phúc không phụ thuộc vào việc bạn sống trong ngôi nhà to hay nhỏ, mà nằm ở tiếng cười và sự an yên bên trong ngôi nhà ấy. Hạnh phúc không đến từ những lời ngọt ngào, mà từ sự chia sẻ, vỗ về khi bạn yếu đuối nhất. Điều quý giá nhất không phải là tài sản, mà là những người đồng hành bên cạnh. Chúng ta không thể ép người khác yêu thương mình, nhưng có thể trở thành người xứng đáng được yêu. Khi còn nhỏ, một vết thương nhỏ cũng làm ta bật khóc, nhưng khi trưởng thành, những tổn thương về tinh thần còn đau đớn hơn gấp bội. Vì thế, ngoài sinh tử, tất cả đều là chuyện nhỏ. Từ hôm nay, dù gặp phải chuyện gì, hãy giữ tâm bình tĩnh, không giày vò bản thân. Dù cuộc sống có thế nào, hãy nhớ rằng ngày mai vẫn luôn ở đó. Hãy sống với câu châm ngôn, càng cố gắng, càng may mắn. Một nửa cuộc đời là những mảnh ghép, và chính bạn là người quyết định chúng sẽ mang màu sắc gì. Phụ nữ có thể là thiên thần, nhưng cũng có thể là ác quỷ. Bạn bè cần được tôn trọng và vun đắp. Hôn nhân cần sự chấp nhận và chăm sóc từ cả hai phía. Gia đình là nơi cho đi và nhận lại. Công việc là sự kết hợp giữa vận may và nỗ lực. Tiền bạc đem lại niềm vui nhưng cũng có thể là nỗi lo. Cuộc sống là một chuỗi những trải nghiệm. Một nửa là thực tế, nửa còn lại là ước mơ. Hạnh phúc không chỉ đến từ cảm giác mà còn từ việc biết đủ. Ước mơ là sự kết hợp giữa can đảm và chút ảo tưởng. Cuộc đời, một nửa là tỉnh táo, nửa còn lại là sự ngây thơ. Chính sự cân bằng này tạo nên ý nghĩa và giá trị thực sự của cuộc sống.